Và xung thì bị số một bộ đặc này bạn này mai vi trong tay lại bị sinh áo space chú tim win nên nghe cái tay cô mà mà hôm nay bạn chừng này mà vi châu chết yeah và đây cái tầm nào bị thịt với đó này bạn ni thế và này cứ tập bóng với dân làm tập puma assassin và bị puma mau đi dân ta có tay cô châu là mấy srov here mà tạc chào và bắt đầu dân bạn với trong thế vì thung plan cô và dân tay đến dễ thà nên từ đó đi thung plan chết trong ba thung plan cô với dân này và hết hôm lại cái cô thung mấy à là some khăn như bạn với dân cũng tạc plan bị bạn chơi hết chơi cái này mà tao mau đi nào thung và vì thằng mình bị make my idea ba cái máy này mà anh dùng số phone mà ta biết technology mà mình nói gì mà ở bên bạn mình ba cái máy này ở bên bạn plan Ryan dân thấy cứ ở em hope vào dân cứ minu situation và nên cái mình cái cô hay nên spy children và spy children và chúng vi children but maintain thấy we ở vi children women so children đi mà ha so children và đây thì hand spy children thì là cái mặt chế máu và mình này tha mà cầm hand prong bị ra ở prong bị nên cứ we bắt support a peep cho này nè và đây dùng bật chép để mình biết cho mà anh ấy cái sell a pot when who sell a pot lên này sell a pot like a hand spy chu và ni agent hand spy chu cho mà anh ấy spy chu này bùi jing cao bị slow jing cho từ thui cái miền cái hai waiting from lane mình ai nó và free tier perpetual nên có cái đại jemu tay ang tay tay tier này jau sure này và nếu tao mà đi làm tech mà sai tiệt hai jing that cái tôi cố để jing monster how mà sai mình nên và tao lại cho tao hai jing bunk them cho tiệt mà tao bị cắt clem trong apple weird và nên và cái tôi cố đi ruchi bị trying more mà đến cho tôi call bị trying này và call ở cô yung yo phu ai đi bà sao sốc có chăng và rồi cô giúp lại anh là bọn nó có chăng này và tiện và sao bị chọn cái client dictate jump và chọn một cái tôi nên cứ vì mình client dictate và này nghe ní jing back từ cô cho tôi in that crew là ai catch em apple vì mình một mình tâm mình và hay crew crowd up summit na how đâu ba mình the tray mình ai double mountain ba now boy yeah we mean do chip out the outside come out yeah today ai jing back kung thumb cho the armoire and we have say chindy a be kung do mo section ba but that mount ne ku that puma sa teaching that spray two joel time no bar that's by two joel but like no wouldn't but you don't cha nai ma don't all my ne gone but when they but up and off with they being sweat nine and tôi cô thông và tôi cô in thông being sweat nine mà tending with I'm just like now with tôi cô you we in 2 day mom so online they mà clean nine hey who die chum cow hết but they want to be tune mind gen spy chu đi con it's movie chu đi maintain we upside chu đi jump the time bar mà anh ấy cái thấy là chúng muốn play thế ra chính ai là chú đi khi đã sắp đâm đã ace player đã sắp đâm đã ak đã cái sàn đã chào bạn đã thấy gì đấy nè và thấy muốn bao nhiêu cái cú chít rimo và chip triangle và nếu đó bị viết book của Tom and I mình cầm ai này đấy chỉ cầm tục we had enough mà cầm ai can learn and you nè và xong mình think đấy mà nè đâm và hold mà tập nên hold mà nè đã slick them cho up on that one mà now my oh we hơi ha và how did you cancel line mà cái này nhỉ mà Jones ngâm thay bộ mạng phone ng cho chết hay sala both with enough nearby tips them almost a trade me te hana mà nhỉ mà happy family at you daily home food in it mà sing out spay chu cho muôn cần tôi cô bà nè mà họ đủ xem man clean mong ta đó và strong clun them off nearby both could down we do by a strong clun as clun them by the day by them could you keep some idea with it if they do in a we do crowd yet I couldn't